tôi sẽ phải hoàn thành 100% để nhận bức tượng hoàn hảo đích thực trong Stardew Valley. Trong hành trình đó tôi liên tục phải cuốc đất trồng rau, chăm vật nuôi rồi thu hoạch. Ngoài ra tôi còn phải cố gắng kết giao với người dân trong làng, giằng co với những con cá khó nhằn, chinh phục các tầng mỏ, liên tục phải đối đầu với đủ loại quái vật. Và đôi khi tôi cũng mắc phải những sai lầm ngớ ngẩn khiến việc hoàn thành mục tiêu trở nên khó khăn hơn. Xin chào các bạn, mình là Duy Haruno. Trong series này mình sẽ chơi map nông trại rừng, có cài một số mốt tiện ích và thông tin. Nếu các bạn thấy thích video này thì hãy cho mình xin một like và một lượt đăng ký kênh nhé. Thôi không luyên thuyên nữa, bắt đầu video nào. Ngày đầu tiên sau khi nhận hạt giống, việc trước hết mình làm là cầm liềm gặt sạch toàn bộ sợi trong trang trại, rồi đi xuống rừng gặt tiếp vì muốn tìm càng nhiều hạt giống hỗn hợp càng tốt. Trên đường đi, hễ thấy thứ gì nhặt được là mình đớp hết, không chừa thứ gì. Sau đó mình ghé cửa hàng chú Pia, bán toàn bộ đồ đớp được và mua đúng một hạt đậu để trồng ngay. Lý do là vì đậu có thời gian phát triển lâu nhất trong 4 loại cây gói mùa xuân, nên mình tranh thủ trồng sớm. Về nhà, mình bán luôn toàn bộ số sợi vừa gặt được để đảm bảo ngày mai đủ tiền mua cần câu sớm. Và đây cũng là sai lầm đầu tiên của mình, vì không để lại chút sợi nào làm bù nhìn, nên từ đây trở đi, mỗi ngày đều phải thấp thỏm lo lũ chim ghé thăm ruộng. Thời gian còn lại mình chặt thêm một ít cây lấy gỗ, chế một chiếc rương để cất đồ, kết thúc một ngày đầu khá năng suất và lên được cấp 1 hái lượm. Sau khi đọc thư, mình biết rằng chú Willy vừa quay về sau một chuyến đi biển và nói là có thứ gì đó muốn đưa cho mình, tranh thủ còn sớm chạy ngay ra bãi biển mà bỏ qua cả việc tưới cây. Ra tới nơi mới biết, món quà đó chính là một chiếc cần câu cũ. Chú Willy cũng tiện thể quảng cáo luôn cửa hàng, nơi mình có thể mua đồ câu và bán những con cá mình câu được. Không chần chừ, mình bắt đầu câu cá và bán liên tục cho tới chiều, vừa đủ lên cấp câu cá và kiếm đủ tiền để mua cần câu sợi thủy tinh kèm theo một ít mồi. Sau đó mình chạy lên hồ trên núi để câu cá đến hết ngày. Và ngay trong lúc này, điều không ngờ tới đã xảy ra, mình móc được một chiếc rương kho báu, bên trong là một hạt cổ đại. Phải nói là hên vãi cả cất các bạn ạ, câu cá đến khi ngất đi và hôm nay lên tận 3 cấp câu cá. Hôm nay trời mưa nên đỡ phải tưới cây, mình nhận được thư của cô Robin, nhắc nhẹ rằng mình hoàn toàn có thể nâng cấp nhà miễn là có đủ nguyên liệu và tiền, thứ mà mình chưa có cái nào. Do gia thông báo đã tìm thấy mình ngất ngoài đường và đưa về nhà. May mắn là trong túi không có đồng nào, nên được xách về miễn phí. Sau đó mình đi chặt cây, bán bớt hạt và nhựa lấy ít vốn, rồi chạy thẳng lên núi để câu cá tiếp. Hôm nay khá đỏ, mình móc rương ra được 2 viên hồng ngọc và lại câu đến 2 giờ sáng rồi ngất tiếp. Nhưng bù lại, mình lên câu cá cấp 5 và mình chọn ngay nhánh dân câu để giá bán cá tăng 25%. Ngày 4, mình bắt đầu bằng việc chặt thêm cây để đủ nguyên liệu sửa cây cầu ở bãi biển, đồng thời mang toàn bộ số cá đi bán để có một chút tiền mua sắm. Sau khi bán cá xong, mình tranh thủ nhặt sạch sò trên bãi biển, rồi sửa cầu để sang khu bên kia nhặt san hô và nhím biển. Mục tiêu của mình là dùng mấy món này làm nguyên liệu chế tạo máy tạo mồi câu. Tiếp đó mình ghé bảo tàng, nơi ông Gân Thơ cho biết chủ cũ đã mang toàn bộ hiện vật đi mất và nhờ mình giúp đóng góp các cổ vật mới. Đổi lại, mình sẽ nhận được một số phần thưởng. Không suy nghĩ nhiều, mình liền hiến ngay hạt cổ đại tìm được hôm trước và nhận lại một hạt có thể trồng, kèm theo công thức chế tạo hạt giống. Rời bảo tàng, mình chạy lên thợ rèn mua một ít quặng để nung sắt, chuẩn bị nguyên liệu cho máy tạo mồi. Sau đó mình ghé cửa hàng chú Pia, dùng toàn bộ số tiền còn lại để mua hạt cải xoăn. Về tới nhà, mình trồng tất cả số hạt vừa mua và hạt cổ đại. Thời gian còn lại, do trong túi không còn tiền để trả phí, mình tiếp tục đi câu cá cho tới hết ngày. Hôm nay mình lên được hái lượm cấp 2 và câu cá cấp 6 giúp mở khóa máy chế tạo mồi câu. Vậy là từ giờ mình có thể tạo mồi để tập trung câu một loại cá nhất định. Vì hôm qua mình có mua quặng đồng, nên sáng nay chú Cờ Linh mang tới tặng mình bản vẽ chế tạo lò nung. Bác Mani cũng ghé thăm, mang theo một chú mèo và hỏi mình có muốn nhận nuôi hay không. Tất nhiên là mình đồng ý ngay, đặt tên cho nó là Meo Meo. Vậy là từ hôm nay, trang trại của mình có thêm một báo con có bộ lông màu cam, hay còn gọi là mèo cam. Sau khi tưới cây, mình chạy ra thị trấn và gặp bác thị trưởng Lê Quyết, người kể cho mình nghe về nhà văn hóa đã bị bỏ hoang từ lâu. Nghe thì cũng tò mò, nhưng trước mắt mình đi bán cá để mua ba lô, tăng số ô chứa đồ cái đã. Mình có ghé vào nhà văn hóa, nhưng bên trong chỉ toàn những văn tự kỳ lạ không thể đọc được, nên tạm thời mình đành bỏ qua. Phần còn lại của ngày, mình chạy lên hồ trên núi, vừa câu cá vừa nung sắt. Khi đã có đủ sắt, mình chế ngay một chiếc máy tạo mồi và cho cá ngạnh vào. Lý do mình chọn cá ngạnh là vì nó khá dễ câu, và đặc biệt là khi câu hoàn hảo sẽ nhận được rất nhiều kinh nghiệm, giúp mình tăng cấp câu cá nhanh hơn rất nhiều.
Kết thúc ngày mình đạt câu cá cấp 7. Ngày 6, sáng ra đã thấy con quạ ăn mất cây, là hậu quả của việc chơi ngu không để lại sợi làm bù nhìn đây mà. Mình thu hoạch củ cải, rồi đọc thư thì thấy ông Pháp Sư mời mình đến nhà, nói rằng có thể cho mình biết chuyện gì đang xảy ra tại nhà văn hóa. Đến nơi, ông ấy cho mình biết rằng nhà văn hóa đang có những sinh vật tên là Junimo đang trú ngụ. Nếu mình tặng cho chúng những sản vật phù hợp, chúng sẽ giúp sửa chữa nhà văn hóa và thậm chí là một số công trình khác trong cả thung lũng. Nói xong, ông Pháp Sư cho mình uống một thứ gọi là tinh hoa của rừng, trông y như chơi đồ, và từ đó mình có thể hiểu được các văn tự kỳ lạ trong nhà văn hóa, biết chính xác cần mang những thứ gì đến để hiến tặng. Phần thời gian còn lại trong ngày, mình tiếp tục đi câu cá đến ngất đi và đạt cấp 8 câu cá. Hôm nay trời lại mưa, nên mình chạy thẳng ra sông để câu cá trê và dành cả ngày chỉ để câu nó. Cá trê chỉ xuất hiện khi trời mưa, giá bán thì cao, nhưng bù lại khá khó câu. Đó cũng là lý do mấy ngày nay mình liên tục ưu tiên câu cá, vì cấp câu cá càng cao thì thanh phao càng dài, giúp mình câu cá trê dễ hơn rất nhiều, giảm bị trượt và tiết kiệm thời gian. Sang ngày 8, tổng kết lại thì mình câu được 26 con cá trê, kèm theo hạt cổ đại thứ hai, một rương kho báu bán được tận 5.000 vàng, và đặc biệt là một cây đinh ba, sẽ giúp mình đi mỏ giai đoạn đầu rất ngon luôn. Toàn bộ số cá câu được, mình không bán vội. Thay vào đó mình chặt thêm cây, làm thêm rương để cất hết chúng vào, chờ đến khi câu cá đạt cấp 10 để hưởng thêm 50% giá bán, lúc đó bán sẽ lãi to. Mình chạy đi lấy lại cái máy tạo mồi bỏ quên ngoài bờ sông, rồi lên hồ trên núi câu tiếp đến hết ngày. Kết thúc ngày, mình đạt trồng trọt cấp 1 và câu cá cấp 9, như vậy là chỉ còn đúng một cấp nữa thôi, mình sẽ đạt maximum kỹ năng câu cá. Ngày 9, sau khi tưới cây xong, mình lại chạy thẳng lên hồ trên núi để câu cá. Trong lúc câu, mình tìm được một cuốn sách cho phép có cơ hội nhận trứng cá cùng loại từ rương kho báu. Nói đơn giản thì, nếu mình đang câu cá ngạnh mà kéo lên được rương, trong rương sẽ có khả năng sẽ xuất hiện trứng cá ngạnh luôn. Chưa dừng lại ở đó, một lúc sau mình lại câu thêm được một cây đinh ba nữa, nhưng mà cũng chẳng biết dùng làm gì, vì mình đã có sẵn một cái từ rương kho báu khi câu cá trê mấy ngày trước rồi, câu cá đến khi ngất đi, và cuối cùng mình cũng chạm mốc câu cá cấp 10. Dĩ nhiên, mình chọn nhánh thợ câu, giúp giá bán cá tăng thêm 50%. Ngày thứ 10, sáng sớm sau khi thu hoạch xong, mình tranh thủ đập thêm đá trong nông trại để làm thêm lò nung. Chuẩn bị xong, mình mang toàn bộ số cá ngạnh và cá trê đã tích trữ mấy hôm trước đến chỗ chú Quy để bán. Trên đường đi, mình gặp Vincent và tiện tay tặng nhóc một bông hoa làm quà sinh nhật. May mắn là đúng món nó thích, không là lõ luôn. Đống cá này không ngờ bán được gần 35.000. Tự nhiên thấy tiền mình cũng, nên bắt đầu nghĩ xem tiêu sao cho hợp lý. Trên đường về, mình ghé chú Cờ Linh mua 65 quặng đồng và 25 quặng sắt, đồng thời đập luôn số hốc tinh mang theo để đóng góp cho viện bảo tàng. Phần thưởng nhận được là một số hạt giống, nhưng hiện tại chưa cần lắm, nên mình để tạm đó. Sau khi nung xong đồng, mình nâng cấp ngay cây quốc chim lên đồng. Tiếp đó, mình ghé quán rượu mua 15 đĩa salad. Đây là nguồn năng lượng cực kỳ quan trọng, và với mình thì rất đáng để đầu tư. Về đến nhà, mình bán thêm số cá trong rương và vài món linh tinh khác, rồi thời gian còn lại thì dĩ nhiên vẫn là đi câu cá đến hết ngày. Kết thúc ngày, mình đạt trồng trọt cấp 2, hái lượm cấp 3 và khai khoáng cấp 1, không ngờ đập đá trong nông trại thôi mà cũng lên cấp. Còn số đồ mình bán được tận 19.000, trong đó rương kho báu gánh 5.000. Ngày thứ 11, sáng ra, chú DC Kula ghé thăm và nói rằng có thể giúp mình cải tạo hang trong trang trại, rồi hỏi mình muốn hang dơi hay hang nấm. Mình chọn hang dơi, vì nó có thể tạo ra nhiều loại quả khác nhau, rất tiện để đóng góp cho nhà văn hóa mà không cần phải trồng nhiều thứ. Đọc thư thì mình mới phát hiện ra rằng đêm qua mình bị trừ mất 1.000 tiền thuốc men do giờ mình đã là người có tiền. Vậy là từ nay mình phải chạy về nhà ngủ mỗi đêm cho đàng hoàng. Nhưng ngay sau đó, mình lại nhận được thư của mẹ gửi cho 500 vàng. Thôi thì xem như được an ủi phần nào vậy. Bán xong số cá câu được hôm qua, mình lại tiếp tục chạy lên hồ trên núi để câu cá. Đến tối muộn thì lọ mọ chạy về nhà, tranh thủ bán cá rồi đi ngủ cho đúng giờ. Tổng kết lại, chỉ trong 2 ngày câu cá, mình kiếm thêm gần 18.000 vàng. Ngày thứ 12, đọc thư của bác thị trưởng, mình biết rằng ngày mai sẽ diễn ra lễ hội trứng ở giữa thị trấn. Xong xuôi, mình đi gặt sợi để làm bù nhìn, giải quyết dứt điểm vấn đề chim ăn cây từ mấy hôm trước. Tiện đường, mình ghé xe hàng rong xem hôm nay bán gì, và bất ngờ vì có bắp cải đỏ. Dành cho bạn nào chưa biết thì đây là một vật phẩm cực kỳ quan trọng để hoàn thành nhà văn hóa trong năm đầu tiên. Bình thường chú Pi chỉ bán hạt giống này từ năm 2, còn trong mỏ đầu lâu thì quái có thể rơi ra hạt, nhưng tỷ lệ cực thấp. Nói chung là thấy là phải mua ngay mà không cần suy nghĩ nhiều. Sau đó mình chạy đến tiệm rèn mua thêm quặng và than để nung, chuẩn bị chế vòi tưới, đồng thời nâng cấp cây quốc chim lên thép. Trên đường về, mình ghé cửa hàng hạt giống mua 40 hạt củ cải vàng, vì mình đang cần 5 quả có sao vàng để đóng góp cho nhà văn hóa.
Lúc này trong người nhiều tiền quá, tự nhiên một con quỷ trong đầu mình xuất hiện, kéo thẳng sang quầy ba lô, và thế là mình mất thêm 10.000 vàng để tăng số ô chứa. Về đến nhà, mình đặt bù nhìn, vừa trồng cây vừa nung và chế vòi tưới cho xong, rồi đi ngủ. Ngày thứ 13, đến lúc này mình mới nhận ra sai lầm của ngày hôm qua, việc bỏ 10.000 để mua ba lô. Vì mục tiêu của mình là mở khóa trạm xe bus càng sớm càng tốt, để có thể tham gia lễ hội sa mạc vào các ngày 15, 16 và 17. Để mở khóa được xe bus, mình cần khoảng 43.000 vàng, và đó là lý do mấy ngày nay mình chăm chỉ câu cá liên tục để chạy đua với thời gian. Nhưng vì đã lỡ tiêu mất 10.000, nên giờ mình rơi vào thế phải đưa ra lựa chọn. Một bên là đi lễ hội trứng để mua hạt giống dâu tây về trồng, một bên là bỏ qua lễ hội và dành trọn cả ngày để câu cá kiếm tiền. Sau khi cân nhắc, mình quyết định không tham gia lễ hội để tập trung cho mục tiêu mở khóa xe bus. Không biết liệu mình có kịp mở xe bus trước lễ hội sa mạc hay không, nhưng đổi lại, trong lúc câu cá, mình tìm được hạt cổ đại thứ 3, kèm theo một quả trứng khủng long, nhưng tạm thời bây giờ vẫn chưa thể ấp để nuôi được. Tối về, mình bán toàn bộ số cá câu được trong ngày, cộng thêm cá mương còn trong rương và vài món linh tinh khác, kiếm được khoảng 17.000 vàng. Nhìn số tiền này, xem ra vẫn còn chút hy vọng. Sau khi tưới cây xong, mình chạy ngay xuống chỗ bà bán hàng lang thang để xem hôm nay có gì ngon. Vận may lại gõ cửa khi bà bán sữa dê lớn và cá nóc. Cả hai đều là vật phẩm quan trọng cho nhà văn hóa, nên mình mua luôn không cần suy nghĩ. Tiếp đó, mình chuyển hướng vào mỏ để đào nguyên liệu đóng góp cho gói xe mỏ, vì chỉ khi đóng góp gói phòng này thì mới có thể bắt đầu nộp vàng để sửa xe bus. Ông Marlon có cho mình cây kiếm lõ, nhưng vì đã có cây đinh ba nên mình đã đá nó ra một bên. Kết thúc ngày, mình chỉ mới đào xuống được tầng 20, nhưng cũng đủ để khai khoáng lên cấp 2 và chiến đấu cấp 2, khởi động cho giai đoạn đi mỏ sắp tới. Sáng ra đọc thư của bà Evelyn nhắc rằng cây trồng sẽ chết hết khi sang mùa mới, ngoại trừ vài loại cây sống được vài mùa. Mình tưới cây xong liền gom toàn bộ đồ hái lượm và nông sản mùa xuân, kèm theo 3 thanh kim loại mang thẳng đến nhà văn hóa để đóng góp. Sau khi hoàn thành xong các gói mùa xuân, mình chạy vào mỏ tiếp tục đào sâu, lên được đến tầng 50 thì mở rương ra được một đôi ủng da. Xong xuôi mình quay lại nhà văn hóa, rồi đóng góp tiếp gói địa chất. Lúc này gói phòng két sắt mới hiện ra, mình bỏ toàn bộ số tiền đang có để đóng đủ các gói trong phòng két sắt, nhận được thêm một máy chép ngọc, một thu lôi, phân bón và 3 bánh sô-cô-la. Vậy là đã có căn phòng đầu tiên được tu sửa. Trong đêm đó các Unimo đã sửa lại xe bus, đổi lại là vàng trong ví hết sạch, chỉ còn vài đồng lẻ. Vậy là từ giờ mình có thể sang sa mạc bằng xe bus với giá 500 đồng một vé khứ hồi. Mở đầu ngày mới, mình thu hoạch mấy củ cải vàng còn lại rồi mang thẳng đến cửa hàng của chú Pierre để bán. Vừa đến nơi thì thấy Morris bên Georgia bất ngờ xuất hiện và phát voucher giảm giá 50%. Đúng là cạnh tranh không lành mạnh tí nào. Qua đến sa mạc, việc đầu tiên mình làm là ghé chỗ chị Emily để lên đồ chơi lễ hội, sau đó tham gia trò trả lời câu hỏi và nhận được 50 quả trứng. Tiếp theo, mình ghé đầu bếp ăn một món giúp tăng may mắn và tốc độ di chuyển. Trong thời gian diễn ra lễ hội sa mạc, không cần phải có chìa khóa vẫn có thể vào hang đầu lâu. Có bút trong người, mình lao thẳng vào hang đầu lâu, vừa farm quặng vừa tranh thủ nung đồ. Rất may khi mở rương ở tầng 17 thì rớt ra 2 vòi tưới Iridium, đúng thứ đang cần thiết lúc này. Kết thúc ngày 16, mình đạt khai khoáng cấp 5 và chọn nhánh thợ mỏ để mỗi mạch quặng cho thêm một quặng. Trồng trọt lên cấp 3 và chiến đấu cũng lên cấp 3. Hôm nay mình dùng cọc dịch chuyển sang lễ hội để tiết kiệm thời gian, nhờ vậy đến nơi ngay từ sáng sớm. Mình tiếp tục vào mỏ tranh thủ farm quặng, tận dụng tối đa thời gian còn lại trong ngày. Do bất cẩn nên mình đã bị con rắn độc cắn chạy nọc, phải nhờ y tế hốt lên. Đớp cái bánh sô-cô-la xong, mình dùng số trứng kiếm được hôm qua để mua 3 chiếc bánh kem của Harley để bổ sung năng lượng. Trước khi về, mình ghé mua 5 dĩa lương cây từ sạp hàng lễ hội. Kết thúc 2 ngày, mọi thứ diễn ra không như mình nghĩ, vì mình farm được rất ít Iridium, hôm nay khai khoáng đạt cấp 6. Ngày 18 rất đơn giản, sau khi tưới cây mình đến nhà bà Pam để tặng quà sinh nhật, rồi lại chạy lên núi câu cá hết ngày vì mình cần tiền mua hạt cải. Tối về mình bán số cá câu được với vài món đồ khác kiếm được gần 12.000. Ngày 19, sáng nay mình dự tính đi nâng cấp rìu và tiện thể đập hốc tinh đóng góp cho viện bảo tàng, nhưng thế éo nào, đến nơi xong xuôi hết mọi thứ thì mình quên mất chuyện nâng cấp rìu, mà trong đầu mình cứ nghĩ là đã để rìu lại nâng rồi, phải mấy ngày sau mình mới nhận ra toàn bộ chuyện đó chỉ là ảo giác. Ôi cái lùn mía. Đóng góp cho bảo tàng xong, mình chạy sang tiệm chú Pierre và đốt sạch số tiền còn lại để mua hạt cải xoăn. Về đến nhà, mình tranh thủ làm thêm vài vòi tưới rồi trồng toàn bộ số hạt vừa mua để đẩy cấp độ trồng trọt. Hôm nay không có gì quá đặc biệt, mình tiếp tục dành trọn thời gian trong mỏ với mục tiêu sớm chạm tới tầng cuối để lấy chìa khóa hang đầu lâu. Vừa đào quặng vừa tranh thủ nung đồ, cuối ngày mình xuống được tới tầng 75 rồi quay về nghỉ ngơi. Tổng kết ngày, chiến đấu lên cấp 4, khai khoáng đạt cấp 7. Ngày 21, hôm nay mình lại tiếp tục vào mỏ giống hệt hôm qua,
Chỉ khác một điều là mình bị ngu. Chuyện là trong gói nhà thám hiểm ở phòng sửa xe mỏ chỉ yêu cầu 2 trong số 4 vật phẩm, nhưng không hiểu sao trong đầu mình lại nghĩ là phải đủ cả 4 món mới được. Thế là cả ngày hôm nay mình hì hục đi chọt xì lam để farm cho đủ 99 cái, vừa tốn thời gian vừa chả để làm gì. Vậy nên mình chỉ đào xuống được tới tầng 90 rồi mình nhận được một cây kiếm hắc diện, sát thương khá ổn, chỉ có điều tốc đánh hơi chậm, dùng tạm thì cũng được. Ngày 22, hôm nay mình mang những vật phẩm còn lại đi đóng góp nốt gói cuối cùng ở phòng lò đốt, chính thức mở khóa xe mỏ. Xong xuôi, mình quay lại hang và đào tiếp xuống sâu hơn. Khi chạm tới tầng 100, mình nhận được quả sao sa đầu tiên. Sao sa có tổng cộng 7 quả, mỗi quả sẽ giúp mình tăng thêm một chút năng lượng tối đa. Đây cũng là một trong những vật phẩm hiếm và quan trọng nhất cho hành trình hoàn thành 100% hoàn hảo. Mình tiếp tục đào tới tầng 105 rồi mới quay về nghỉ. Đêm đó, Unimore đã sửa xong xe mỏ. Từ đây về sau, mình có thể di chuyển nhanh giữa bến xe bus và nhiều địa điểm khác trong thung lũng, tiết kiệm được rất nhiều thời gian. Chiến đấu lên cấp 5, mình chọn trinh sát để tăng cơ hội đánh ra đòn chí mạng thêm 50%. Ngày 23, những ngày cuối cùng của mùa xuân mình quyết định dành hầu hết thời gian câu cá kiếm tiền để có thể trồng khế ngay ngày đầu mùa hè. Hôm nay mình kiếm được 9.700 vàng, sang ngày 24 mình kiếm được 11.000 vàng. Ngày 25 lúc này mình mới nhận ra vụ cây rìu chưa nâng cấp. Oh shit, thế là lại phải xách đít cầm 5 thỏi đồng đi nâng cấp. Tiện thể, mình ghé qua chỗ cô Robin xây một cái chuồng bò, mục đích là để sau này làm phô mai mang đi mỏ, đỡ phải tốn tiền mua salad. Phần còn lại của ngày thì vẫn là câu cá, thu nhập hôm nay gần 9.000 vàng. Ngày 26 trời mưa, vì đã bán hết cá trê nên mình phải đi câu cá trê lại và lương đóng góp cho nhà văn hóa. Đây là 2 con chỉ xuất hiện khi trời mưa. Ngày 27, hôm qua bán cá được 10.000 vàng, sáng nay mình ghé qua hang dơi và nhặt được kha khá trái cây, chủ yếu để dành đóng góp cho nhà văn hóa. Xong xuôi mình chạy đi lấy lại cây rìu, rồi lại quay về với công việc quen thuộc, ngồi câu cá đến tận tối. Trước khi ngủ, mình thu hoạch toàn bộ số cải xoăn còn sót lại và bán sạch cả cá lẫn nông sản. Tổng cộng thu về 32.000 vàng, quá đã luôn. Trồng trọt cũng lên cấp 6, mở khóa được vòi tưới xịn và máy làm phô mai, 2 món cực kỳ quan trọng cho giai đoạn đi mỏ đầu lâu. Trước đó ở cấp 5 mình đã chọn nhánh dân cày, giúp giá bán nông sản tăng thêm 10%. Ngày 28, cũng là ngày cuối cùng của mùa xuân lại tiếp tục là một ngày mưa. Mình quay lại công việc quen thuộc là câu cá trê. Mình ghé tiệm dì Mani mua luôn 4 con bò. Sau đó mình gặp 2 đứa nhóc đang chơi dưới cống và ngó vào trong nhìn thấy thứ gì đó trông có vẻ đáng sợ. Mình xuống ngó ké thì cũng bị dọa cho hết cả hồn. Không rõ thứ đó là gì nhưng có vẻ ông Gân Thơ ở viện bảo tàng đang giữ chìa khóa để xuống cống. Tạm gác chuyện cái cống sang một bên, mình quay lại tập trung câu cá trê đến tối, tranh thủ chặt thêm ít cây rồi bán hết số cá, kiếm thêm được 12.000 vàng. Sau 28 ngày đầu tiên, mình đã hoàn thành 2 trên 6 phòng của nhà văn hóa, mở khóa được xe mỏ và xe bus, giúp việc di chuyển và khai thác nhanh hơn rất nhiều. Kết thúc mùa, mình có trong tay khoảng 60.000 vàng, đủ vốn để bắt đầu mùa hè với kế hoạch trồng khế. Còn đây là các cấp độ kỹ năng hiện tại của mình, trông cũng khá ổn. Trong 4 kỹ năng còn lại chắc có mỗi hái lượm là mình cần để ý nhất. Mùa hè tới, mục tiêu của mình là đẩy mạnh trồng khế và đi mỏ tìm nguyên liệu chế thùng để ủ rượu kiếm tiền, đồng thời tiếp tục hoàn thiện các gói còn lại của nhà văn hóa. Ngày 29, chính thức bước sang mùa hè. Mình để ý thấy ngày mai trời mưa nên quyết định chưa trồng khế vội, để ngày mưa trồng đỡ phải tưới. Hôm nay mình chỉ làm mấy việc đơn giản, đặt cột thu lôi ra để sản xuất pin làm nhiều thứ quan trọng, sau đó chăm bò, rồi chạy lên nhờ cô Robin xây thêm kho cỏ. Xong xuôi mình đi câu cá tầm đến tối, trên đường về mình ghé quán chú Gớt, rồi đọc cuốn sách Bé Khỏe Bé Ngoan giúp tăng một phòng thủ, tiện thể mua thêm 20 salad để chuẩn bị đi mỏ trước khi phô mai kịp ra lò. Về đến nhà mình bán cá, dọn dẹp lại nông trại một chút rồi đi ngủ. Kết thúc ngày hôm nay, mình lên được cấp 5 hái lượm. Mình chọn nhánh kiểm lâm để khi chặt cây nhận thêm 25% gỗ. Còn bạn nào xác định chơi hướng nuôi heo lấy nấm cục thì có thể chọn nhánh bên kia sẽ có lợi hơn. Ngày 30 trời mưa. Tận dụng hôm nay không cần tưới cây, mình tranh thủ chặt gỗ cứng trong trang trại để đẩy nhanh cấp hái lượm. Xong xuôi mình chạy thẳng sang sa mạc, mua 120 hạt khế, bày luôn 48.000 vàng. Nhìn hơi xót tiền nhưng mà đáng. Trên đường về mình ghé tiệm chú Pia, mua mỗi thứ một ít để hoàn thành nhà văn hóa, bao gồm 1 ớt, 1 cà chua, 1 Nam Việt Quất, 1 hoa hướng dương, 1 hoa anh túc, thêm 20 lúa mì và 25 hạt dưa. Về đến nhà mình bắt đầu cuốc đất, trồng cây. Riêng dưa thì được bón phân chất lượng để kiếm đủ 5 quả sao vàng nộp cho nhà văn hóa. Ngày 31, sáng ra mình chặt tiếp mấy gốc cây trong nông trại. Từ giờ hầu như ngày nào mình cũng phải làm việc này. Sau đó xuống rừng chặt thêm cây để đẩy hái lượm lên cấp 6. Mục tiêu là mở khóa công thức thu lôi vào ngày mai. Tranh thủ quay về chăm bò thì thấy tụi nó dỗi vì bị đói. Tuy khó dỗ dành nhưng chỉ cần cho ăn no là tình cảm lại ngay ấy mà. Xong việc nông trại, mình vào mỏ với mục tiêu đó là
đào sắt và kiếm cánh dơi để chế thu lôi kèm theo farm tinh linh bụi lấy than nung quặng ở kết thúc ngày hái lượm lên cấp 6 có thể chế tạo cột thu lôi, khai khoáng lên cấp 8. Ngày 32, sáng ra mình chế và đặt các cột thu lôi trong nông trại, bước vào giai đoạn farm pin set, xong xuôi mình vào mỏ, lần này mục tiêu là đào thẳng xuống tầng 120. Trên đường đi mình đánh dơi và may mắn tìm thấy cuộn giấy người lùn số 4. Với bạn nào chưa biết thì cần phải có đủ 4 cuộn giấy người lùn khác nhau để hiến cho bảo tàng và nhận được phần thưởng đặc biệt. Trong số đó cuộn số 4 là có tỷ lệ rơi thấp nhất. Cuối cùng mình cũng xuống tới tầng 120, nhận được chìa khóa hang đầu lâu, từ giờ có thể tự do ra vào hang đầu lâu ở sa mạc. Trên đường về mình ghé quán chú Gớt, dùng toàn bộ số tiền còn lại mua salad. Sắp có phô mai rồi nên có lẽ đây là lần cuối mình cần phải mua nó. Ngày 33, sáng ra việc đầu tiên của mình là thu hoạch đống pin, sau đó sờ điếc cho tụi bò nó hết dỗi rồi cho ăn. Xong xuôi mình đi câu cá tầm, tranh thủ vừa câu vừa nung quặng luôn. Đến tối mình về nhà cuốc đất và trồng đống hạt hỗn hợp tích từ mấy hôm trước, tận dụng tối đa để tăng cấp trồng trọt. Do chưa quen tay với cá tầm, lại thêm độ khó của nó khá cao nên ngày hôm nay mình chỉ kiếm được mỗi 4.000. Ngày 34, mình thu hoạch lúa mì và đặc biệt là trái cổ đại đầu tiên. Sau này mình sẽ làm máy tạo hạt để nhân giống nó. Phần lớn thời gian trong ngày, mình chặt cây liên tục với mục tiêu đẩy kỹ năng hái lượm lên cấp 7 để mở khóa công thức phân bón cây lớn. Rất quan trọng để trồng vườn rồi lấy nhựa làm thùng ủ. Đến tối mình về nhà chế 4 máy làm phô mai và đặt hết vào trong chuồng bò, chuẩn bị nguồn hồi máu và năng lượng ổn định để đi mỏ hang đầu lâu, vì bò cho sữa hàng ngày. Ngày 35, hôm nay là chủ nhật nên mình đổi thang và quyết định vào mỏ sa mạc thử vận may. Xuống đến tầng 34, được thần tài gõ cửa, mình tìm thấy một mảnh tán sắt. Ngay tầng kế tiếp, mình mở rương kho báu và nhận ngay một máy thu hoạch tự động. Vậy là từ giờ đỡ phải cầm xô vắt sữa từng con bò và tiết kiệm được một số tiền lớn, vì nó được bán tại cửa hàng dì Mani với giá 25.000 lận. Không để ý thời gian, tuy đã muộn nhưng mình vẫn kịp chạy ra khỏi mỏ đổi một mảnh tán sắt lấy thanh kiếm Galaxy. Giờ nó đã rất mạnh nhưng sau này nâng cấp lên nó còn bá đạo hơn. Do sáng nay mình có chặt gốc cây trong trang trại nên đã lên được cấp 7 hái lượm. Ngày 36, sáng ra check mail thì thấy ông Kỳ cục kẹo thách thức mình xuống được tầng 25 của hang đầu lâu. Nếu làm được ổng sẽ ban cho mình khá nhiều tiền. Nhìn chung thì nhiệm vụ này cũng khá đơn giản mà phần thưởng lại thơm. Sau này sẽ có nhiều nhiệm vụ từ ông Kỳ nhận được những thứ còn hấp dẫn hơn. Sau đó mình vào chuồng bò đặt máy thu hoạch xuống rồi lấy mẻ phô mai đầu tiên. Sẵn tiện hôm nay may mắn cao nên mình ra mỏ sa mạc để làm nhiệm vụ xuống tầng 25 luôn. Tóm tắt đi mỏ khá lõ, tối về mình bán một số đá quý thì được 5.000. Ngày thứ 37, mình nhận được 10.000 của ông Kỳ từ nhiệm vụ hôm qua. Tiếp đó mình đi nâng rìu thép để có thể chặt khúc gỗ cứng giúp vào được khu rừng bí mật. Xong xuôi mình chạy đi câu 10 con cá tầm rồi vào mỏ farm sắt đến tối. Bằng một cách thần kỳ nào đó mà trong lúc tiêu diệt quái lại rơi ra một mảnh tán sắt. Nhưng giờ ngoài đóng góp cho bảo tàng ra thì mình cũng chưa biết để làm gì. Ngày 38, rất đơn giản, mình dành cả ngày spam tầng 41 để farm và nung sắt, vì sắp tới cần rất nhiều thỏi sắt để làm thùng ủ và cột thu lôi. Tổng kết ngày mình kiếm được hơn 40 thỏi. Ngày 39 có lễ hội hút lậu ở bãi biển, mình mang theo cá tầm đến tham gia. Nhân dịp này mình cũng chào hỏi toàn bộ dân làng, một việc mà đáng lẽ ra mình nên làm từ những ngày đầu tiên. Đến phần quan trọng nhất, mình thả con cá tầm vào nồi lẩu và mời ngài thủ hiến nếm thử. Không ngờ ông ấy bất ngờ ra mặt, khẳng định đây là nồi lẩu ngon nhất mà ông từng được đớp. Bác thị trưởng cũng lập tức công nhận và mời mọi người cùng thưởng thức. Kết quả là mình được tăng thiện cảm với toàn bộ dân làng. Ngày 40, sau khi sờ điếc bò và thó phô mai, mình gom hết đống đồ đã chuẩn bị sẵn trong rương đi đóng góp cho nhà văn hóa. Mỗi tội gói nào cũng dở dở ương ương nên mình cũng chưa mở khóa được thêm gì mới. Xong xuôi mình chạy xuống tạp hóa mua 30 hạt bắp rồi ghé chú thợ đập đá lấy rìu về. Chưa hết mình còn ghé cô thợ mộc để mua một chiếc bàn chế tác và xây thêm một chuồng gà. Chiều về mình trồng số hạt ngô vừa mua được và bón thêm phân vì cần quả sao vàng cúng nhà văn hóa. Do hồi chiều có thu hoạch mấy quả ớt nên trồng trọt đã lên cấp 7, mở khóa được máy chế tạo vải từ len. Ngày 41, hôm nay trời lại mưa và mình lại đi mỏ sa mạc. Đến tầng 21 mình đớp được quả bánh kem từ bụng con xì lam. Rương tầng 28 thì nhận được 5 cọc biến về trang trại. Hôm nay chiến đấu mình đạt cấp 7. Ngày 42, sáng ra mình thu hoạch mấy quả dưa, sau đó chế thêm vài chén hứng nhựa và gắn lên cây sồi để chuẩn bị nguồn nhựa ổn định về sau. Tiếp theo mình ghé thăm cô bán hàng lang thang, nhưng hôm nay chẳng có món gì muốn mua, nên mình bỏ qua. Rồi nhân tiện, mình chạy vào rừng bí mật chặt hết gỗ cứng, rồi quay về nung thêm thạch anh và tiếp tục farm đồng. Tối về, mình lục lọi trong rương, bán sạch mọi thứ có thể bán, cộng với đống dưa lúc sáng, tổng cộng kiếm được gần 20.000 vàng, chuẩn bị tiền để mua thêm hạt khế trồng tiếp. Khai khoáng cũng lên cấp 10, và mình chọn nhánh tăng gấp đôi cơ hội tìm thấy than. Ngày 43, hôm nay là một ngày khá bận rộn. Mình nhanh chóng thu hoạch toàn bộ khế,
sau đó Lục Rương gom thêm nông sản rồi chạy ra tạp hóa bán gần như tất cả, chỉ chừa lại 30 quả khế để chuẩn bị ủ rượu. Xong xuôi, mình phi thẳng ra sa mạc, dùng toàn bộ số tiền vừa kiếm được để mua thêm hạt khế. Về đến nhà là bắt đầu cuốc đất, trồng hạt giống, làm liên tục đến khi tưới xong thì trời cũng đã khuya, và mình đi ngủ ngay sau đó. Kết thúc ngày, mình lên cấp 8 trồng trọt, từ giờ có thể chế tạo thùng ủ, một cột mốc rất quan trọng cho việc kiếm tiền về sau. Hái lượng cấp 8 mở khóa lều dã ngoại, có thể đặt xuống ngủ ở bất cứ đâu, khá tiện nhưng chỉ dùng được một lần. Ngoài ra, trồng trọt cấp 9 còn cho phép chế vòi tưới Iridium và máy chế tạo hạt, có thể dùng để nhân giống quả cổ đại. Và nếu bạn chưa biết, khi bỏ bất kỳ nông sản nào vào máy chế tạo hạt thì luôn có 0,5% cơ hội xuất hiện hạt cổ đại. Hôm nay là ngày hiếm hoi trong Stardew Valley xảy ra hiện tượng gọi là mưa xanh. Một kiểu thời tiết vừa đặc biệt, và mỗi năm chỉ xuất hiện một lần vào mùa hè. Mình sẽ dành thời gian cả ngày đi gặt sợi khắp thung lũng để farm rêu. Đây là vật phẩm khá quan trọng vì sau này sẽ dùng đến nhiều. Tối về mình tranh thủ trồng mớ hạt hỗn hợp vừa tìm được thì quá giờ nên ngất đi. Ngày 45, sáng ra mình làm thêm vòi tưới Iri để lắp vào ruộng khế, sau đó mình chế một số thùng và bắt đầu bỏ khế vào ủ rượu. Thời gian còn lại trong ngày, mình đi chặt cây đến tối, vừa để tích gỗ làm thêm thùng ủ, vừa tranh thủ đẩy nhanh cấp hái lượm cho các mốc quan trọng tiếp theo. Ngày 46, mình chế máy tạo hạt để nhân giống quả cổ đại, sau đó ghé dì bán thú để mua một con gà nâu và một con gà trắng. Về nhà liền gắn máng hứng nhựa vào mấy cây sồi đã lớn. Tối đó mình ra thị trấn thì thấy ông Linus đang lục thùng rác thì bị chú Gớt phát hiện. Chú ấy không chỉ trích hành động của ông Linus ngược lại còn cho ông ấy đồ ăn. Thấy chú Gớt thật tốt bụng, tuy trong người không có nhiều tiền nhưng cũng ghé vào mua vài dĩa salad để ủng hộ. Ngày 47, hôm nay mình xách nguyên đống đồ trong rương đi đóng góp cho nhà văn hóa và viện bảo tàng. Nhưng đến nơi mới chợt nhớ ra hôm nay là sinh nhật chú Sikula, mà mình thì chưa chuẩn bị quà gì cả. Đành lấy viên hồng ngọc đáng lẽ để đóng góp ra tặng vậy. Sau đó mình đi đóng góp những món còn lại cho bảo tàng, và lúc này thì chỉ còn thiếu đúng một cuộn giấy người lùn nữa là đủ bộ. Xong xuôi, mình chạy lên mỏ farm đồng với sắt, và may mắn là tìm được luôn cuộn giấy cuối cùng. Ngày 48, hôm nay độ may mắn rất cao, nên mình lao thẳng vào mỏ sa mạc để farm thêm Iridium. Đi xuống đến tầng 63 mình mở được rương kho báu và nhận về một trứng xì lam tím, cái này bán cũng được tận 5.000. Tổng kết cuối ngày kiếm được 63 quặng Iri. Ngày 49, không có ngày 49, xin lỗi các bạn vì mình quên ấn quay. Tóm gọn trong ngày mình đã chạy ra biển câu vài loại cá cần thiết cho nhà văn hóa, sau đó ra sự kiện câu cá hồi đến tối thì nhận được một chiếc lều. Mình dùng cọc tê lê ra sa mạc đặt lều trước cửa hang rồi vào ngủ. Ngày 50, vừa thức dậy là mình lao thẳng vào hầm mỏ ngay lập tức. Trong lúc farm quặng, mình đánh quái rơi ra chân thỏ, đập đá bí ẩn thì rơi ra mảnh tán sắt với xác suất 25%, rồi đập thùng lại có thêm một pin, thậm chí đánh slime còn rơi cả thỏi Iridium. Tối về vừa đi ngủ thì thấy ông kỳ cục kẹo đang thả hộp bí ẩn, vậy là từ giờ hầu hết các hoạt động đều có tỷ lệ rơi ra hộp kỳ bí. Hôm nay trời mưa, mình đi tặng quà cho Abigail, vì đây là người mình dự tính sẽ cưới để lấy quả sao xa. Sau đó mình ghé đóng góp thêm vài món cho nhà văn hóa, rồi quay về chặt gỗ. Nhân tiện, mình lấy hạt thông và hạt phong đi rải khắp các con đường để tận dụng đất trống, nhưng quên mất trồng vậy sau này nó sẽ chặn mất đường. Cuối ngày, mẻ rượu đầu tiên hoàn thành, mình đem bán và thu về 22.000 vàng, tính ra một chai được hơn 2.000 quá là ngon. Mở đầu ngày mới, mình thu nhựa sồi từ các chén hứng đã đặt sẵn, sau đó mình mang quà đi chúc mừng sinh nhật chú Willy, đến nơi thấy chú than phiền vì tình hình kinh doanh đang khó khăn, đồng thời nhắc đến một người bạn khá bí ẩn. Xong xuôi, mình đi lên cô Robin nâng cấp chuồng gà, nhờ trước đó đã đóng góp đủ 4 cuộn giấy người lùn, mình chính thức có thể hiểu và giao tiếp với người lùn trong mỏ. Người này có bán khá nhiều vật phẩm đặc biệt, mình mua một bù nhìn hiếm, còn sổ tay người lùn giúp giảm 25% sát thương từ bom thì tạm thời để dành tiền, nên sẽ mua sau. Tối về, mình chế thêm 5 máy chép ngọc, bắt đầu chép ngọc bích để đổi than, phục vụ cho việc xuống sâu hơn trong mỏ sa mạc. Ngày 53, hôm nay lại mưa, mình tranh thủ chặt hết các gốc cây trong nông trại, rồi sờ điếc bò và gà. Phần thời gian còn lại, mình dành trọn cả ngày trong mỏ sa mạc, tiếp tục farm thêm Iridium để chuẩn bị nguyên liệu chế thêm máy chép ngọc. Sau này có nhiều máy sẽ dễ dàng farm tài nguyên ở các tầng sâu. Ngày 54, mở đầu ngày mình cho ấp trứng khủng long, sau đó mình ghé bà bán hàng rong, mua thêm táo cho các gói nhà văn hóa, rồi chạy sang tiệm gia cầm mua thêm vịt để lấy trứng và lông. Cảnh báo, đừng nên chỉ mua một con vịt giống mình nhé. Xong việc, mình đem cuốc đi nâng cấp lên đồng, rồi quay lại sa mạc để đánh slime tím, vừa farm vừa đẩy cấp chiến đấu. Kết thúc ngày, mình lên được chiến đấu cấp 9, mở khóa công thức chế tạo nhẫn Iridium siêu xịn sò. Ngày 55, mình bắt đầu ngày mới bằng việc thu hoạch pin từ các cột thu lôi, rồi nhổ đám bắp trong vườn.
Tiếp theo mình ghé hang dơi lấy số trái cây tụi nó tích trữ. Mình cất 5 quả bắp sao vàng cho nhà văn hóa, sau đó bán bớt nông sản vào thùng. Tranh thủ thời gian, mình tặng lương cây cho Abi, vừa tăng thiện cảm vừa để nhanh chóng cưới được ẻm. Về lại trang trại, mình gặt sạch cỏ để chuẩn bị mặt bằng, rồi chế thêm 20 thùng ủ, đẩy mạnh sản xuất rượu. Trước khi đi ngủ, mình trồng thêm vài cây sồi, rồi bón phân cho chúng để xây dựng nguồn nhựa ổn định về sau. Kết thúc ngày, đống nông sản bán ra cũng được khoảng 6.000 vàng. Hôm nay là ngày cuối mùa nên mình thu hoạch toàn bộ khế rồi cho vào thùng ủ rượu, sau đó chạy ra tạp hóa bán bớt nông sản để lấy tiền. Riêng khế thì mình giữ lại hết để tiếp tục ủ rượu trong thời gian tới. Xong xuôi mình ghé thợ rèn lấy lại cây cuốc đồng và nâng cấp luôn cuốc chim lên vàng, tốn đúng 10.000. Tranh thủ thời gian còn lại mình xuống rừng chặt thêm cây để tích gỗ. Do hôm nay là chủ nhật nên mình dùng cọc dịch chuyển sang sa mạc để đổi than, chuẩn bị sẵn cho ngày may mắn sẽ đi mỏ. Kết thúc ngày, trồng trọt của mình đã cấp 10 và mình chọn nhánh tăng 40% giá bán đồ thủ công, trong đó có rượu. Vậy là đã kết thúc mùa, tổng kết lại đến thời điểm này mình đã kiếm được tổng cộng gần 400.000 vàng. Đây là một con số mình cảm thấy khá hài lòng, còn các kỹ năng thì cũng đã gần đạt đến tối đa. Dự kiến vài hôm nữa hái lượm và chiến đấu cũng sẽ lên nốt cấp 10. Ngày 57, đã bắt đầu mùa thu, sáng ra đọc mail thì thấy bác Mani quảng cáo về máy thu hoạch tự động. Tuy rất xịn sò nhưng giá cắt cổ nên tạm thời mình chưa mua vội. Vậy là giai đoạn khó khăn ban đầu đã qua, từ mùa thu mình sẽ đẩy mạnh sản xuất để chuẩn bị cho các mục tiêu tốn kém sắp tới, vừa song song hoàn thành các gói còn lại của nhà văn hóa để không bị chậm tiến độ. Bước tới ruộng mình thấy có một tảng thiên thạch, nhưng do cuốc chim còn để ở thợ rèn nên tạm thời chưa xử lý được. Tiếp theo mình sắp xếp lại các vòi tưới rồi chạy đi ra tạp hóa, bán tất cả khế sao vàng và một nửa khế sao bạc rồi mình đập tiền mua 900 hạt bí ngô, sẵn tiện mua mỗi loại hạt một ít để dùng khi cần nấu ăn hoặc nhiệm vụ. Sau đó mình về nhà cuốc và trồng đống hạt bí tới khuya mà vẫn chưa xong, chưa nói tới việc tưới nên đành để mai làm tiếp. Trước khi ngủ mình tranh thủ trồng hạt giống hiếm với khoai lang và bí ngô, đặc biệt là có bón thêm phân thuốc giúp nhanh thu hoạch hơn. Ngày 58, hôm nay mình vẫn lại tiếp tục công việc dang dở của ngày hôm qua. Nhưng trước hết mình chạy đi lấy cây cuốc chim để đập thiên thạch thì thấy cô Robin và bác Lê Quýt đang đóng một bản nhiệm vụ mới, với độ khó cao hơn và phần thưởng cũng rất là xứng đáng. Mai mình sẽ ra xem bản nhiệm vụ đó sau, còn giờ về nhà lại cuốc, trồng rồi tưới. Cũng may là một nửa hôm qua đã lắp vòi nên đỡ phần nào, may mà hết ngày cũng vừa kịp xong. Ngày 59, sáng ra mình thu hoạch nhựa sồi, tiện làm thêm vài thùng ủ rồi cho khế vào ủ rượu. Sau đó mang mẻ rượu vừa hoàn thành ra bán lấy vốn. Xong xuôi mình ghé qua kiểm tra bản nhiệm vụ mới và nhận được yêu cầu của ông Pháp Sư đó là tìm xà lam tán sắt. Mình xuống mỏ, lượn từ tầng 11 đến tầng 15 để săn slime tán sắt và cũng khá may mắn tìm thấy đúng con cần tìm. Thời gian còn lại trong ngày mình ở lại farm vàng và tinh chất mặt trời, chuẩn bị nguyên liệu để chế tạo nhẫn Iridium. Ngày 60, hôm nay mình chưa vội giao xà lam tán sắt để hoàn thành nhiệm vụ, mà tranh thủ tận dụng ngày may mắn đang đẹp để farm Iridium. Trong lúc đào quặng mình tiêu diệt quái nhận được pin, thêm một chân thỏ, 2 mảnh tán sắt và tổng kết được 100 quặng Iridium. Ngày 61, sáng ra mình sờ điếc cho tinh thần tụi thú phấn khởi, rồi mang slime tán sắt đi giao nhiệm vụ cho ông Pháp Sư và nhận ngay 5.000 vàng nóng hổi. Xong xuôi trên đường về mình chặt cây để tích gỗ, đến tối thì tranh thủ trồng mỗi loại hạt vài cây, chuẩn bị sẵn khi cần cho mấy nhiệm vụ hay yêu cầu của người dân trong làng. Ngày 62, mình nhận được công thức xạ hương quái vật từ nhiệm vụ giúp tăng gấp đôi quái khi sử dụng, rất thích hợp để farm quái. Lại tiếp tục là một ngày may mắn nên mình tranh thủ lo cho mấy con vật xong liền tê lê qua sa mạc để đi mỏ. Bất ngờ là vừa mới vào mình thả một quả bơm thì ra một cái hố, nhảy xuống thì lọt thẳng 13 tầng xuống tới hầm kho báu. Mở ra thứ mình nhận được đó chính là chiếc máy tự động nựng vật nuôi. Đây là thứ cực kỳ xịn giúp mình tăng tim và giữ cho tim mấy con thú không bị tuột những lúc không nựng tay. Đến tầng 36 mình nhận được 5 quả bom bé bự. Hôm nay lại ngất trong mỏ. Do hồi sáng mình có chặt gỗ cứng trong trang trại nên hái lượm đã lên cấp 10. Mình chọn chặt mọi loại cây đều có khả năng rơi gỗ cứng. Ngày 63, mình chạy lên cô Robin nâng cấp chuồng bò lên cấp 3 để tăng sức chứa và đặc biệt được tích hợp cho ăn tự động từ cỏ trong kho. Sau đó về chế thêm thùng ủ và thu hoạch rượu. Hiện tại hầu hết các nghề của mình đã lên cấp 10, chỉ còn mỗi chiến đấu là cấp 9, cho nên mình dành thời gian còn lại đi bem tụi xà lam để gia tăng kinh nghiệm chiến đấu. Do mình chỉ reset các tầng đầu để đánh quái nên cũng không tìm được gì ngon. Ngày 64, mở ngày bằng việc đặt bù nhìn vào ô vừa bị chim ghé thăm. Sau đó mình ra check bản nhiệm vụ mới và nhận kèo kiếm 100 thịt bò. Về nhà chế xạ hương rồi lao thẳng vào mỏ làm nhiệm vụ. Mình sờ spam liên tục tầng 22 vì có nhiều quái, xong nhiệm vụ vẫn còn thời gian. Mình ghé các tầng băng đánh tụi đen đen kiếm thêm ít than. Kết thúc ngày, chiến đấu lên cấp 10. Mình chọn nhánh đòn chí mạng có cơ hội hạ gục đối thủ ngay lập tức. Hôm nay bán mớ rượu khế kiếm được tận 63.000, quá là phê.
Vậy là mọi nghề của mình đều đã đạt cấp tối đa. Từ giờ mọi hoạt động của mình đều sẽ cộng điểm kinh nghiệm vào thanh cấp độ bậc thầy. Riêng điểm kinh nghiệm từ trồng trọt thì bị giảm một nửa. Mỗi cấp độ bậc thầy yêu cầu một lượng kinh nghiệm khác nhau và tăng dần. Mỗi khi lên một cấp ta có thể ghé hang dưới rừng và chọn lấy một kỹ năng bậc thầy. Còn chi tiết từng kỹ năng mình sẽ nói sau khi mở khóa. Ngày 65 và 66 mình đều đi mỏ. Trong đó một hôm đi ở sa mạc tìm được 30 quặng iridium và một mảnh tán sắt. Hôm sau thu hoạch được xong mình đi farm con bụi tiếp, vừa kiếm than vừa làm nhiệm vụ tiêu diệt 500 con để gán lấy một phần thưởng rất ngon. Đêm đó con bò mình đã sinh thêm một đứa con, bán thêm rượu khế được tận 120.000 vàng, phải gọi là phê gấp đôi canxi. Ngày 67, sáng ra mình làm thêm 9 máy để chép ngọc bích đổi thêm than, chứ dạo này đi mỏ đào mấy tầng đầu tốn rất nhiều thời gian nên cũng chẳng kiếm được bao nhiêu. Sau đó mình tranh thủ kiểm tra một số nhiệm vụ còn tồn đọng hổn nay xem cái nào làm được thì giải quyết luôn. Xong xuôi mình đem những món đồ cần được giao và đồ đóng góp nhà văn hóa chạy ra thị trấn. Đầu tiên mình giao bắp cải trắng và tặng quà sinh nhật cho cô Jody. Tiếp đó mình mang một quả ớt đến cho ông già hay xem tivi nhất làng. Rồi mới đi đóng góp cho các gói nhà kính và gói sữa cầu. Mỗi gói đều thiếu một món nữa mới hoàn thành. Tiếp theo mình mang cây rìu trả lại cô Robin, tiện thể mua một quyển lịch, một điện thoại và một công thức sàn gỗ. Cuối cùng là mang quả dưa giao chú Sikula. Vậy là xong. Mình ghé thợ rèn xử lý đám hốc tinh rồi nhanh chóng đóng góp cho viện bảo tàng. Ngày 68, do đã đóng góp đủ 65 món cho bảo tàng nên hôm nay ông Gân Thơ đến nhà và trao cho mình chiếc chìa khóa để mở xuống cống. Sau khi chăm thú xong mình đi đóng góp vào gói bể cá và nhận được 37 cua. Tiếp đó chạy xuống tạp hóa tặng lương cây cho Abby. Rồi mình giao 100 thịt quái từ nhiệm vụ hôm bữa cho chú Quilly. Xong xuôi mình câu vài loại cá cho nhà văn hóa như cá mòi, cá vượt mắt to, cá hồi hổ. Đi đóng góp tiếp, nâng cấp chuồng gà, rồi câu thêm cá nhảy. Vậy là chỉ còn cá cát ở sa mạc nữa là hoàn thành gói. Ngày 69, hôm nay là sinh nhật Abby, nên sau khi chăm xong đám thú, việc đầu tiên dĩ nhiên là chạy đi tặng quà cho ẻm để tròn bổn phận. Xong xuôi mình tranh thủ mang cuốc đi nâng cấp, rồi không chần chừ gì nữa mà lao thẳng ra mỏ sa mạc. Chui sâu xuống tới tầng 46, mình đặt bom phá quặng bí ẩn và vận may mỉm cười, một mảnh tán sắt đã rơi ra. Ngày 70, hôm nay là chủ nhật, có bà bán hàng lang thang nên mình tranh thủ ghé xem thử, và may mắn mua được trứng cá muối caviar. Đây là một vật phẩm cực kỳ quan trọng cho giai đoạn sau khi hoàn thành nhà văn hóa. Bình thường để có được món này, các bạn phải xây hồ cá, nuôi cá tầm đến lúc nó đẻ trứng rồi mang trứng đi ủ muối, khá là mất thời gian. Tiếp đó mình ghé mua thêm 8 con thỏ và một con heo, chuẩn bị cho giai đoạn đẩy tim với dân làng và hoàn thiện nhà văn hóa. Phần còn lại của ngày mình dành cho mỏ sa mạc. Vì là chủ nhật nên mình đổi ngọc bích lấy được 64 than, vào hang là lao thẳng xuống sâu. Hôm nay vẫn khá ổn, mình nhặt được mảnh tán sắt ở tầng 58 và thêm một cái nữa ở tầng 67. Tổng kết ngày, 161 quặng iridium, 2 mảnh tán sắt, kèm theo một cục pin, đúng là có than cái khác hẳn. Ngày 71, vừa dậy mình thu hoạch đám ngọc bích, sau đó nung thêm mớ vàng. Hôm nay cũng là ngày bí ngô chính, mình chưa thu hoạch vội mà lội xuống hang dưới rừng để mở khóa kỹ năng bậc thầy trồng trọt với 3 điểm đáng chú ý. Đầu tiên sẽ nhận được ngay một chiếc liềm iridium có thể dùng để thu hoạch bất kỳ loại nông sản nào. Thứ hai là mở khóa công thức chế tượng phước lành. Mỗi ngày khi chạm vào tượng sẽ nhận được một phước lành ngẫu nhiên, chẳng hạn may mắn hoặc chạy nhanh. Cuối cùng là kỹ năng bậc thầy giúp ta có thể tìm thấy bánh quy vàng, có thể dùng để cho vật nuôi ăn giúp tăng gấp đôi năng suất. Thường sẽ tìm thấy bánh quy vàng trong rương kho báu khi câu cá. Sau khi đã nhận kỹ năng, mình đến tạp hóa thì gặp Abby đang chơi game, nhưng do trò chơi khó quá đâm ra Abby tự nhiên dỗi. Rồi em ấy nhờ mình chơi giúp để qua màn, với một tinh thần nghĩa hiệp, mình đồng ý ngay. Không biết do thiên phú trời ban hay trò này sinh ra là để cho mình mà chỉ trong một lần thử mình đã dễ dàng giành chiến thắng và khiến Abby vui vẻ trở lại. Game cũng đã chơi, Abby cũng đã hết dỗi. Giờ là lúc nhanh chóng mua hạt giống bí ngô và quay về chuẩn bị cho vụ mùa kế. Về đến nhà mình móc ngay con hàng lưỡi hái mới nhận ra test thử luôn. Và quả thật thu hoạch bằng cái này nó rất là đã và nhàn, không còn cảnh phải còng lưng bứt từng quả nữa. Trồng lại xong thì trời cũng đã chập tối, mình tranh thủ làm thêm mớ thùng rồi cho bí ngô vào để ủ. Mình tính chế tạo tượng thì phát hiện không có đủ sợi và đá để làm. Do lúc sáng mình có bán mớ rượu khế thu hoạch mấy hôm trước nên kiếm được hơn 100.000. Ngày 72, hôm nay có diễn ra hội chợ ở thị trấn khá thú vị, nhưng trước hết mình sẽ chạy xuống rừng để nhận thêm một kỹ năng bậc thầy. Lần này mình chọn khai khoáng và gồm có 3 lợi ích như sau. Đầu tiên là công thức chế tượng người lùn, cũng tương tự tượng phước lành nhưng chỉ cho các bùa lợi liên quan đến hầm mỏ. Thứ hai là công thức lò nung xịn, có thể nung một lượt 25 quặng nhưng chỉ tốn 3 than, vừa tiết kiệm thời gian vừa tiết kiệm tài nguyên. Cuối cùng là kỹ năng bậc thầy giúp đập quặng đá quý nhận được gấp đôi. Tiếp sau đó mình ra lễ hội với mục tiêu là kiếm điểm mua quả sao sa và con bù nhìn hiếm. Trước tiên mình cần trưng bày sản phẩm ra để kiếm mớ điểm.
Do quên chuẩn bị đồ nên mình đặt tạm mấy thỏi iri và lương cây tạm vậy. Cũng may mình được hạng 2 và nhận lấy 500 thẻ sao. Ở đây có vài gian hàng để các bạn kiếm thẻ sao nhưng ánh mắt mình đã va phải ông này đầu tiên. Vòng quay nhân phẩm, tớ chọn cậu. Đơn giản chỉ cần đặt số sao vào màu bất kỳ và quay. Nếu đúng sẽ nhận được gấp đôi, còn nếu sai thì lõ cứt luôn. Mình đặt mỗi lượt 250 vào màu xanh lá. May mà ông độ nên thắng liên miên. Mình dễ dàng có đủ điểm để đổi quà mà chẳng cần chơi câu cá. Tối về mình lấy cá nhảy và một số đồ đóng góp cho nhà văn hóa và hoàn thành thêm được một phòng nữa. Đêm nay nhà kính đã được sửa. Từ giờ mình có thể trồng bất kỳ cây mùa nào vào đó cũng được. Chắc chắn là sẽ chọn khế rồi. Còn cây cổ đại mình sẽ để sau. Ngày 73, hôm nay mình sẽ chuyển đống thùng ủ ra bên trạm xe bus để nhường chỗ mở rộng vườn sồi, rồi đi nâng bình tưới lên đồng. Xong xuôi mình chạy lên Robin xây thêm một chuồng gà rồi chạy ra bảng xem nhiệm vụ mới. Tuần này mình chọn dọn dẹp công ích với yêu cầu tìm và nộp 20 rác sẽ nhận được công thức cây sợi, đúng cái mình đang cần. Chiều về mình trồng thêm mấy cây sồi và một cây rêu ở giữa, vì những cây trồng xung quanh cây rêu sẽ lớn nhanh hơn. Thời gian còn lại mình ngồi câu ở ao ngay nhà để dễ ra rác. Đang câu dở thì mình nhớ ra cần sang sa mạc mua hạt khế để hôm sau trồng. Mua xong lại câu rác tiếp. Ui, đống rượu khế hôm nay lại bán được 130.000. Ngày 74, hôm nay là sinh nhật dì Mani nên mình mang chân thỏ xuống để tặng. May mà kịp lúc chứ không bả đi mất. Từ giờ mình sẽ spam chân thỏ tặng cho dân làng, chỉ trừ vài trường hợp ngoại lệ. Sau đó mình quyết định ghé chị Sandy mua thêm phân bón giúp giảm 25% thời gian sinh trưởng. Ở đây chỉ bán thứ này vào thứ năm và giá cũng rẻ hơn chỗ chú Pi nhiều. Trên đường mình đi cống nộp rác thì gặp Abby đang đứng dưới tán cây thông giữa trời mưa trĩu hạt. Một cảnh tượng quá thơ mộng. Em ấy thấy mình đi ngang, người thiếu sủng nên đã ngỏ ý mời vào trú mưa cùng. Bằng một cách thần kỳ nào đó mình như móc trong túi thần kỳ ra một quả đàn hạt khiến Abby bất ngờ. Rồi cả hai quyết định cùng chơi một bản nhạc trong khung cảnh lãng mạn vô cùng. Xong xuôi mình đi nộp rác và nhận được 500 đồng. Do đây là nhiệm vụ từ ông Linus nên mình cũng hiểu và không đòi hỏi nhiều. Cuối cùng mình về nhà cuốc đất, bón phân và trồng khế vào nhà kính, rồi nâng cấp lò nung 2.0 dùng thử. Từ giờ sẽ không còn cảnh mấy chục cái lò nung. Thời gian còn lại mình lát sàn gỗ ở mấy cây sồi để tránh hạt rơi xuống, mọc thêm cây chắn lối đi. Ngày 75, sáng ra đã thấy dì Mani canh cửa vì muốn nhờ mình tìm giúp cà rốt hang cho lũ dê. Hôm nay quả dâu ngọt ngào cũng đã chín. Mình làm xong công việc hàng ngày trong nông trại thì mang quả xuống cho bức tượng trong rừng bí mật thì nhận được một quả sao sa. Trên đường đi, mình có ghé sạp hàng rong thì thấy có bán bù nhìn hiếm người tuyết và mua luôn. Sau đó mua lò sưởi động vật để chuẩn bị cho mùa đông kèm theo một máy thu hoạch tự động do giờ đã là người có tiền. Thứ Sáu cũng là ngày cờ Robert bán vòi tưới Iridium nên mình đã xuống tìm để mua. Giá 10k hơi chát nhưng đáng, bởi vì năm đầu pin khá khan hiếm khó tìm nhiều. Mình mua để chuẩn bị vòi tưới sớm cho khu vườn ở đảo Gừng. Kèm theo mua luôn một trứng gà hư không và một quả sao sa với giá 20.000. Cái này thì rất đáng mua khi đã có dư chút tiền. Tiếp đó mình đi sang thợ đá để nâng quất lên vàng, rồi dành số thời gian còn lại trong ngày farm tinh linh bụi với xạ hương vì muốn nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ tiêu diệt đủ 500 con. Tổng kết chỉ trong một ngày mình đã có thêm được 2 trái ác quỷ, giúp thanh năng lượng của mình dài hơn đáng kể so với ban đầu. Nhưng chưa hết, vẫn còn 3 quả rất khó lấy. Ngày 76, hôm nay đã đủ nguyên liệu nên mình chế tạo một chiếc nhẫn Iridium vừa tăng 10% đam lại vừa phát sáng trong tối. Sau này hợp thể với một nhẫn khác nữa còn bá đạo hơn. Sau đó mình đặt máy tự thu hoạch và mấy cái lò sưởi vào chuồng vật nuôi. Xong xuôi mình tiếp tục dời mớ thùng ủ sang bên kia, sẵn tiện thu hoạch nước bí và ủ thêm. Cuối cùng mình lại đi farm bụi đến hết ngày. Đến chiều thì mình cũng đã hoàn thành nhiệm vụ tiêu diệt 500 con bụi và nhận được nhẫn đạo tặc giúp tăng gấp đôi đồ quái rơi. Rất thích hợp dùng khi farm quái. Ngày 77, do nhà kính đã được sửa nên hôm nay bà Evelyn mang đến cho mình một chậu trồng cây trong nhà và một tờ báo hướng dẫn chế tạo. Cái chậu này mình thấy rất hay nhưng có lẽ năm 2 mình mới dùng. Mình đi lấy cuốc vàng và nâng bình tưới lên sắt, sau đó chạy lên trên để tặng quà sinh nhật cho cô thợ mộc một cái chân thỏ, sẵn tiện nhờ cô nâng cấp chuồng gà luôn. Hôm nay là chủ nhật nên mình tele sang sa mạc để đổi than. Sau đó mình về nhà, chặt bỏ mấy cây bắp rồi trồng sợi để có nguyên liệu làm tượng. Ngày 78, thứ Hai nên mình ra xem nhiệm vụ mới. Có 2 yêu cầu đó là mang trứng đến cho ông chủ quán rượu hoặc tiêu diệt 50 con ấu trùng cho thợ đá. Mình quyết định chọn nhiệm vụ thứ Hai và chạy ngay vào mỏ nhanh chóng hoàn thành bởi vì đã có dùng xạ hương. Thời gian còn lại tận dụng hiệu lực của xạ hương vẫn còn. Mình farm bụi kiếm thêm than. Ngày 79, hôm nay không biết làm gì mình mang lương cây đến tặng cho Abby, bí ngô cho mẹ vợ để hoàn thành nhiệm vụ. Chú Pia cũng được ké một miếng phô mai. Xong xuôi tặng quà cho gia đình nhà vợ tương lai. Mình bay sang sa mạc, dùng xạ hương rồi vào farm quái đến hết ngày, kiếm được một bánh bò vàng, 2 chân thỏ và một số thứ khác. Ngày 80, hôm nay khá bận rộn, khởi đầu bằng việc mình đi thu hoạch nhựa sồi rồi chăm thú và phát hiện thức ăn cho chúng đã hết. Bây giờ có sờ điếc cũng không thể cứu vãn. Mình liền nhanh chóng chạy xuống dì Mani.
dao cà rốt hang với rau dền, vào phòng lấy cái quần đùi may mắn và đi. Đúng vậy, tôi đã đi và quên mua thứ ăn cho đám thú nuôi. Đúng là ác như sờ Pol Pot. Tạm gác lỗi lầm, mình mang chiếc quần may mắn vừa tìm được trả lại cho bác Lê Quyết. Ông ấy cảnh cáo mình không được kể chuyện này với ai hết, nhờ người ta mà thái độ lồi lõm mát. Tiếp đó mình đi lên trên và mang cho Abi viên ngọc xanh theo yêu cầu. Mình kiểm tra thì thấy đã đạt 6 tim với em ấy, mong rằng mùa xuân năm sau có thể cưới về được. Những việc còn lại đó là nâng cấp chuồng gà, ra câu cá cát, xém quên tặng quà sinh nhật ông đầu hói, rồi mua công thức cơm cuộn ở quán rượu. Cuối cùng là đóng góp cá cát cho nhà văn hóa, nhờ đó hoàn thành gói bể cá. Được 4 sao rồi, chỉ còn 2 phòng nữa thôi. Tối đó tảng đá chặn dòng nước đã bị phá bỏ. Ngày 81, mình tranh thủ canh trước cửa hàng súc vật tới 9 giờ là nhào vào mua thức ăn ngay để tránh sai lầm hôm qua. Sau đó mình chạy sang chú Cờ Linh để nâng bình tưới, mua 400 quặng đồng rồi bay sang sa mạc đổi kẹo đá, vì nó chỉ có vào thứ năm. Thời gian còn lại mình đi farm quái tiếp để kiếm thêm điểm kinh nghiệm. Ngày 82, sáng ra mình cho mấy con vật ăn cỏ, rồi chạy xuống mua thêm vài con thỏ. Nay thứ 6 có bà bán hàng lang thang nên mình xuống coi thử, mua được thêm một trứng cá muối. Xong xuôi mình lên chỗ Robin để nâng cấp nhà chính và mua 2.000 gỗ để dành làm thùng ủ. Trên đường đi mình thấy chú Willy bảo do dòng nước này chảy ra từ sâu trong rừng ra nên có khả năng cuốn theo khoáng sản quý. Chú ấy tặng mình một cái sàn để đãi quặng. Thời gian còn lại mình tiếp tục đi farm quái ở mỏ sa mạc. Trong đêm đã có một trận bão rất mạnh làm gãy cây khổng lồ phía dưới. Ngày 83, hôm nay mình chạy xuống phía dưới cầm theo 100 gỗ cứng để sửa gốc cây, hy vọng sẽ nhanh chóng có con gì đó đến ở. Tiện thể mình dọn sạch cây dưới rừng rồi bay sang sa mạc để trồng cây phong, đến tối thì về dự lễ hội. Đầu tiên mình ghé vào sạp hàng mua công thức đèn bí ngô với bù nhìn hiếm, chào hỏi dân làng một vòng rồi vượt mê cung để lấy quả bí ngô vàng. Với nó ta có thể bán hoặc dùng để tặng quà vì hầu như ai cũng thích nó. Không còn gì nữa nên mình đi về nhà ngủ. Này bán nước bí ngô được 60.000. Ngày 84 cũng là ngày cuối mùa, bắt đầu bằng việc mình tính thu hoạch sợi để làm tượng nữ thần, nhưng đã xảy ra một chuyện như này. Do mình có cài một móc giúp cất đồ nhanh. Cách nó hoạt động là khi ta đứng gần rương và ấn nút của móc trong ba lô sẽ tự cất những món trên người mình giống trong rương xung quanh vào. Do lúc đó mình cũng không để ý lượng sợi trong rương mình hay cất sợi nên khi thu hoạch xong mình ấn nút của móc thì cứ tưởng nó cất vào đúng rương mình để sợi rồi, nhưng không. Có một cái rương gần mình hơn cũng có vài sợi bên trong, nên sợi trong người mình đã vô tình được tự động cất vào rương đó. Lúc mình kiểm tra lại rương thấy có hơn 500 sợi cũng đã ngờ ngợ rồi. Lúc đó mình nghĩ do dùng nhiều sợi chế phân bón nên đã bị hao hụt. Nào có ngờ là mình mấy hôm sau còn phải vào mỏ để farm sợi để chế tượng nữa chứ, quải chè đậu thiệt sự. Tạm gác chuyện đó, mình nhanh chóng thu hoạch khế trong nhà kính lẫn ruộng bí ngô bên ngoài. Sau đó mình thu hoạch nước bí và dùng khế vừa hái để ủ rượu, rồi ghé tiệm đập đá lấy bình tưới vàng và nâng cái sàn lên thép. Mình muốn tranh thủ nâng nó lên sàn Iridium càng sớm càng tốt vì muốn tìm một vật phẩm rất ngon từ đãi quặng. Lúc này mình quyết định là một kế hoạch ngu người, đó chính là mua hạt lúa mì về trồng vì mong sang mùa nó sẽ trở thành cây chết, giúp giữ đất được đến mùa xuân, đỡ phải cuốc lại từ đầu. Nhưng nào có ngờ ngày mai các bạn sẽ thấy tận mắt. Gieo hạt xong xuôi trời cũng đã tối khuya. Mình làm thêm 44 thùng ủ để làm thêm rượu khế. Vẫn còn thời gian đi xuống ngó gốc cây thì thấy đã có con gấu mèo tới ở. Tiến lại nói chuyện thì nó bảo đói và muốn 5 con hàu với một con cá mương nướng. Nói mới nhớ hình như mình còn chưa có lò hun cá. Kết thúc một ngày dài bằng việc mình vào hang nhận kỹ năng bậc thầy thứ 3. Công sức mấy ngày farm quái, mình chọn luôn chiến đấu. Sẽ nhận được các đặc quyền bao gồm 2 công thức chế tạo, chính là đe và lò rèn, và một kỹ năng cho phép gắn thêm một món đồ phụ kiện. Đồ đó có thể kiếm được khi đi mỏ, có thể dùng cái đe để gacha lại chỉ số cho phụ kiện trang bị, còn lò rèn là thiết bị liên quan đến núi lửa ở đảo gừng, mình sẽ nói về nó sau. Vậy là mùa thu năm đầu cũng khép lại, một mùa cực kỳ quan trọng, đặt nền móng cho giai đoạn bùng nổ để hoàn thành 100% hoàn hảo phía sau. Kinh tế đã ổn định, nhà kính mở khóa, kỹ năng bậc thầy bắt đầu xuất hiện, mỏ sa mạc cũng dần khai thác hiệu quả. Từ đây trở đi, mỗi ngày không còn là cuộc chiến sinh tồn về tiền nong nữa, mà là tối ưu và tăng tốc. Mùa đông tới sẽ là lúc mình chuẩn bị kỹ lưỡng cho cú bứt phá lớn ở năm thứ 2. Đặc biệt mục tiêu là 10 triệu vàng để mua đồng hồ hoàng kim. Ngày 85, mùa đông đã chính thức cập bến. Mình thu hoạch đống ngọc bích xong ra nhìn trời thì đã thấy phủ một màn tuyết trắng. Cái lạnh khắc nghiệt khiến hầu hết các cây đều không thể canh tác được. Xiết rịch là đống lúa hôm qua mình trồng đã bốc hơi. Vừa tốn tiền vừa tốn công mà kết quả lại lõ. Ôi cái luồng mía. Hôm nay là sinh nhật Crowburst nên mình mang một cái chân thỏ xuống tặng cho ổng, sẵn tiện đổi kỹ năng trồng trọt sang nựng gia cầm để giúp tăng tim nhanh hơn cho thỏ. Khi nào cần bán rượu hay nước bí mình mới đổi lại. Tiếp đó mình kiểm tra bản nhiệm vụ mới. Sau này sang đảo gừng mới dễ kiếm mảnh xương nên mình chọn kiếm 80 gỗ cứng trước cho dễ. Rồi mình lên cô Robin để xây chuồng ngựa. Mãi tới giờ mới có con chiến mã. Thời gian còn lại mình chui xuống mỏ để farm sợi. Một công việc vô nghĩa mà giờ nhìn lại méo hiểu kiểu gì.
Đúng là cái tiện lợi lại hại cái thân. Sang cả ngày hôm sau và ngày kế tiếp mình vẫn tiếp tục gặt nốt đống sợi còn thiếu mà, có lúc sơ ý còn bị quái nó đánh cho ngất lâm sàng. Ngày 86, sau khi chăm thú xong, mình đi ra biển thì thấy chú Willy rất hài lòng khi câu cá với đống thịt bò hôm bữa mình mang về. Thay lời cảm ơn chú ấy tặng mình công thức chế lưỡi câu giúp tăng chất lượng cá. Sau đó mình nhặt được vỏ ốc Anh Vũ, một vật phẩm cần cho nhà văn hóa có thể tìm thấy ở bãi biển vào mùa đông. Xong xuôi mình ghé tạp hóa, không quên tặng quà cho Abi, rồi xuống chú thợ đá lấy sàng đồng và nâng tiếp lên sàng vàng. Ngày 87, sáng ra mình nhận được tin chất mặt trời bị mất khi ngất dưới hầm mỏ từ dịch vụ tìm đồ. Xong việc mình dùng ngựa đi sang chỗ xe bus thì thấy Crowbus hốt hoảng bỏ chạy. Mình lần theo dấu chân tới một bụi cỏ thì cậu ta nhảy ra xin tha, trao cho mình một món bảo bối thần kỳ để giữ lấy mạng rồi chạy đi mất. Ủa đã ai làm gì đâu, mà thôi, được bảo bối này cũng hay. Với nó mình có thể tìm thấy các mật thư sẽ tiết lộ cho mình nhiều thông tin hữu ích và thú vị. Sau đó mình chạy về, lấy quả đi ủ thêm mẻ nước bí mới, xây thêm một kho cỏ và tặng quà sinh nhật cho bác Linus. Ngày 88, chính là lúc mình nhận thấy tính chất nghiêm trọng của việc chỉ mua một con vịt. Chuyện là cần có một lông vịt để đóng góp cho nhà văn hóa, nhưng đã 2 tháng trôi qua mà nó chả cho mình cái lông nào, là sao nữa, trong khi mình cho ăn sờ điếc các thứ rất đầy đủ, hy vọng nó sẽ sớm cho mình lông để hoàn thành nhà văn hóa. Tiếp đó mình lại nâng cái sàng từ vàng lên Iridium, rồi bay sang sa mạc dùng hết tiền mua phân bón thuốc để tích trữ rồi vào mỏ đặt thang xuống liên tục. Từ tầng 51 mới bắt đầu có dơi Iri. Hôm nay mình farm thử xem có được nhiều pin không, do sơ ý nên đã bị tụi dơi hội đồng đến ngất. Tỉnh dậy đã thấy ở trạm xá và mất 3 món đồ, cũng may không mất pin. Tổng kết tìm được 4 cục và gần 200 quặng Iri, cũng không tệ. Ngày 89, mình bán số bí ngô sao vàng để có tiền mua sách tăng tốc độ chạy của bản thân và sách tăng tốc độ ngựa. Lục lọi phía sau sạp sách thì tìm được một vé đổi thưởng. Nay thứ 6 nên mình đi xuống Crowbus mua vòi tưới Iri. Sau đó ra bãi biển mua 7 cua để đặt để tìm 5 con trai cho gấu mèo. Xong xuôi mình lên chỗ siêu thị do gia đổi một chân thỏ lấy vòng may mắn ở chỗ xe tải. Từ giờ may mắn hàng ngày của mình sẽ tăng 0.025 vĩnh viễn. Thời gian còn lại mình xuống rừng để chặt cây. Sáng nay chăm thú xong, mình moi mấy hạt sồi lên rồi đem trồng lại ở chỗ vườn sồi, rồi sau đó ghé tiệm đập đá lấy sàng Iri, sau đó lên chỗ Robin mua thêm gỗ. Trên đường về, khi đang chặt cây vô tình tìm thấy một mật thư nói rằng ai đó đã làm mất sợi dây chuyền của mẹ tại nhà tắm hơi công cộng, tới nhà mình chế tượng phước lành và đặt xuống. Từ giờ mỗi ngày chạm tượng sẽ nhận được ngẫu nhiên một bùa lợi. Mình chạy ra nhà văn hóa để đóng góp vật phẩm cuối cùng vào phòng thủ công. Trước đó mình đi ra phía sau nhà văn hóa Dung Quốc thì lấy được một bức tượng Junimo khá dễ thương. Cuối cùng công cuộc sửa chữa nhà văn hóa cũng dần tới hồi kết, chỉ còn một sao nữa thôi. Nhưng vấn đề là mình cần con vịt cho ra một lông để hoàn thành, liệu có kịp trước ngày 100? Xin phép sờ point, đó là, bạn đoán xem. Tối đó, chiếc cầu bắc qua bãi quặng cũng đã được sửa chữa. Ngày 91, sau khi chăm nom cho đàn con thơ xong, mình đi thăm bẫy cua nhưng chẳng thấy con trai nào. Tiếp đó ghé sang tạp hóa để tặng quà sinh nhật cho mẹ vợ. Trên đường đi lên mỏ mình có thấy quặng ngay cạnh bờ hồ, dừng lại đãi thử vận may thì cái đậu xanh. Tôi không tin vào mắt mình, đó chính là một chiếc nhẫn may mắn. Khi đeo vào sẽ được cộng một điểm may mắn tương đương với may mắn từ đồ ăn. Một trang bị vô cùng xịn mà mình đã phải tranh thủ nâng sàng lên Iridium để tăng tỷ lệ tìm thấy nó. Sau đó mình vào mỏ để farm tí vàng đến chập tối thì về nhà thu hoạch mớ nước bí. Thời gian còn lại mình tê lê sang sa mạc để đổi than, tiện thể farm quái cho tới khi đủ kinh nghiệm lên thêm một cấp master. Tối khuya về đến nhà, mình tranh thủ vào hang để nhận master câu cá để sở hữu 3 đặc quyền mới như sau. Đầu tiên là nhận ngay một cây cần câu Iridium cao cấp có thể gắn được 2 phao câu cùng lúc, kèm theo công thức chế mồi thách thức. Nếu dùng và câu cá được hoàn hảo sẽ nhận được 3 con cá. Cuối cùng là kỹ năng bậc thầy cho mình khả năng tìm thấy hòm kho báu vàng khi câu cá. Đồ bên trong đương nhiên sẽ xịn hơn hòm thường. Ngày 92, sáng ra sờ tượng thần thì mình đớp được quả combo cộng một may mắn kèm theo cộng một quặng, tín hiệu từ vũ trụ đây mà. Cho nên sau khi chăm chuồng gà chuồng heo, mình lập tức đi sang mỏ sa mạc, không để lãng phí thời gian. Mình dùng thang để tua qua các tầng đầu kèm theo ăn kẹo đá để tăng tỷ lệ xuất hiện kho báu với quặng Iridium. Đến tầng 43, mình mở rương nhận được 4 vòi tưới xịn, tầng 44 nhận được bánh bò vàng, tầng 49 nhận được máy chép ngọc, tầng 85 nhận được trượng băng, tầng 97 nhận được trứng sờ lam đỏ, tầng 100 bất ngờ nhận được thêm một máy nựng, máy dinh bơ phẹt, đúng là không uổng công cắn kẹo đá. Từ tầng này mình bắt đầu càn quét tất cả quặng Iridium nằm trong tầm mắt, may mắn cũng kiếm thêm được khá nhiều mảnh tán sắt. Tổng kết cuối ngày, mình kiếm được 663 Iri, 8 mảnh tán sắt, một máy nựng, một máy chép ngọc, 2 bánh bò vàng. Ngày 93, mình thu hoạch ngọc bích, nung quặng, sau đó cho thỏ ăn bánh vàng để tăng gấp đôi sản lượng. Xong xuôi mình đi xuống cống reset kỹ năng trồng trọt từ chăm thú sang tăng giá bán rượu khế với nước bí. Thời gian còn lại tận dụng ngày siêu may mắn để pha mỏ sa mạc. Tầng
tầng 52 thì được thêm một mảnh tán sắt. Đến tầng 57 mình vô tình tìm thấy một chiếc nhẫn may mắn từ việc đập thùng, nhưng hiện giờ mình muốn dùng nhẫn Iridium nên sẽ không lắp hai nhẫn may mắn, nên tạm cất đó, khi nào lên đảo gừng mình sẽ kết hợp chúng lại với nhau. Tới tầng 100 nhận được 3 cọc cầu mưa, tổng kết cuối ngày kiếm được 267 Iri và 4 mảnh tán sắt. Mình tạm thời chọn lại nhánh nghệ nhân để bán rượu. Ngày 94, mình bán hết đống rượu khế và nước bí, rồi lên Cô Robin để xây thêm một chuồng gà. Sau đó mình sang bãi đá để khai phá cho thành bãi đất trống, dùng làm nơi để ủ rượu, ngồi lót sàn gỗ để quy hoạch đến tối thì về ngủ. Tổng kết số đồ bán được tận 500.000 vàng, giờ lại thành người có tiền, nhiều thì cũng. Ngày 95, sáng mình đi nâng cuốc chim lên Iridium, sau đó ghé qua bảng nhiệm vụ xem thử, bằng một cách thần kỳ nào đó lại bóc vào quả nhiệm vụ khó, chưa mở đảo gừng mà đòi kiếm 100 mảnh xương nghe thì hơi khê. Tiếp đó mình xuống cống để reset kỹ năng trồng trọt lại sang chăm thú và câu cá thành nhánh bẫy cua. Xong xuôi đi thăm bẫy cua thấy méo có con trai nào là lại khê nữa rồi đó. Quyết không để diễn ra tình trạng này, mình đầu tư hẳn 57 cua, để xem con trai chạy đằng đâu cho thoát. Về nhà mình thu hoạch và ủ thêm mớ nước bí, thu hoạch khế trong nhà kính rồi trồng lại xong liền đi ngủ. Sau khi reset kỹ năng, trồng trọt thì chọn lại chăm gia cầm, câu cá thì lấy nhánh bẫy cua không ra rác nữa. Mình còn đổi thêm kỹ năng khai khoáng sang tăng giá bán thỏi kim loại vì muốn bán đống thỏi Iridium, để không cũng chưa biết làm gì, thôi thì bán hết. Ngày 96, sáng ra mình cho thú ăn thì phát hiện cỏ đã hết, liền đi xuống nhà dì Mani để mua thêm, kẻo tụi nó lại dỗi mệt lắm. Sau đó mình đi mua vòi tưới Iri, sẵn tiện ghé giao tin chất hư không cho ông Pháp Sư và nhận được 1.000 vàng. Đến tối mình ra bãi biển tham gia lễ hội câu mực, thể lệ rất đơn giản, mỗi con mực câu lên sẽ được tính 1 điểm, mỗi mốc điểm sẽ nhận được các phần quà khác nhau, sau đó nhận thưởng tại gian hàng lễ hội. Nhờ có máy tạo mồi mà mình nhanh chóng câu được 8 con, chủ yếu lấy một quyển sách khá ngon, sẽ cho ta 25% cơ hội nhận gấp đôi sản phẩm từ bẫy cua. Trên đường về khi đi ngang nghĩa địa, mình vô tình nhìn thấy Abi đang luyện kiếm bên trong, lại gần nói chuyện mới biết, không ngờ em ấy ngoài lãng mạn ra lại vừa mạnh mẽ và lại vừa có chút nổi loạn. Xong xuôi mình lên núi tính xem mớ nước bí coi sao thì thấy bác Linus dường như đang đợi mình. Bác ấy kêu mình lại gần và tặng cho công thức mồi có cơ hội được gấp đôi cá khi câu. Ngày 97, hôm nay may mắn cao nên mình tranh thủ chăm thú với thu hoạch nhựa sồi xong, liền chạy ra lấy cây cuốc chim là sang mỏ sa mạc liền. Do vội quá nên mình đã quên sờ tượng để lấy bút, nhưng mà thôi không sao, vẫn cứ là ok la. Xuống đến tầng 73 mình tìm thấy một mật thư nói rằng có ai đó đang đợi mình ở tầng 100, tới nơi thì mới biết thì ra là ông Kỳ cục kẹo đây mà, nhưng thay vì cho kẹo ổng lại cho mình uống sữa rắn mới ác, may sao uống vào vẫn ổn lại còn tăng sức đề kháng, nhờ đó máu tối đa của mình đã tăng thêm 25, tổng kết mỏ hôm nay, tìm được 328 quặng Iri và 4 mảnh tán sắt. Ngày 98, sáng ra vào chăm chuồng thỏ thì tạ ơn trời con vịt đã cho ra một cái lông sau hơn 2 tháng mòn mỏi. Vậy là đã có thể hoàn thành nhà văn hóa trong năm đầu rồi. Mình nhanh chóng đi đóng góp cộng lông ngay cho nhà văn hóa và hoàn thiện mảnh ghép cuối cùng. Từ giờ Unimore cũng đã rời khỏi nhà văn hóa để trở về thế giới của chúng. Mình chính thức hoàn thành nhà văn hóa ở ngày 98. Xong xuôi, mình ra biển thăm bẫy cua thì thấy một khung cảnh vô cùng đã mắt. Nhờ có kỹ năng mà không thấy bất kỳ miếng rác nào lại vừa có đủ 5 con trai cho gấu mèo. Mình thu hoạch hết tất cả bẫy cua sau đó quay về nhà chế máy hun cá mương. Công thức lò hun có thể mua ở cửa hàng chú Quy với giá 10.000. Sau khi cá chín mình mang xuống cho gấu mèo và nhận lại 25 hạt giống dưa tuyết. Sẵn tiện mình ghé hang để nhận master cuối cùng đó chính là hái lượm, bao gồm các lợi ích. Đầu tiên là công thức chế tạo hạt giống cây kỳ bí, nhựa của nó có giá khá cao và uống vào có lượng hồi phục ngon hơn phô mai. Thứ hai là công thức cọc kho báu, khi sử dụng sẽ có một đám dung trồi lên xung quanh, có thể đào và nhận vật phẩm như bình thường. Cuối cùng là kỹ năng bậc thầy giúp ta có khả năng tìm thấy hộp bí ẩn vàng, bên trong có vài vật phẩm xịn mà hộp thường không có. Cuối cùng mình đi đổi than, trồng thêm sợi và chuyển kỹ năng khai khoáng trở lại thợ thăm dò để farm than. Ngày 99, ra thị trấn, mình bắt gặp cảnh người dân đang vui mừng vì nhà văn hóa đã được sửa chữa và chính thức hoạt động trở lại. Nhìn ai nấy đều rạng rỡ, tự nhiên trong lòng mình cũng thấy bồi hồi theo. Đúng lúc đó, ông Morris bên Georgia xuất hiện, hoảng hốt khi thấy toàn bộ khách hàng của mình không ai đến mua sắm mà lại tụ tập hết ở đây. Dưới sự dẫn dắt dư luận của chú Pierre, người dân trong thung lũng đã đồng lòng tẩy chay Georgia, và không lâu sau, siêu thị này cũng chính thức sụp đổ. Xong xuôi, mình đi nâng chuồng gà lên cấp 2, trên đường ra ga tàu, mình gặp ông Pháp Sư đang đứng đợi sẵn. Câu chuyện thì khá lòng vòng, nhưng tóm cái váy lại là ông ấy nhờ mình đột nhập vào hang dẫn đến nhà vợ cũ để lấy lại lọ mực ma thuật bị chôn mất. Vì không muốn chạm mặt vợ nên ông mới nhờ mình giúp, nhưng con đường đã bị phong ấn, và muốn hóa giải thì cần một lá bùa, trong đó Robert có vẻ đang giữ thông tin về lá bùa. Tiếp theo, mình đi nâng cấp rìu thép, rồi tranh thủ chép bản nhiệm vụ và nhận được nhiệm vụ câu cá. Cuối cùng, mình ra bãi biển tham gia chợ đêm.
Trước tiên là ghé xem buổi biểu diễn của nàng tiên cá để lấy ngọc trai. Chỉ cần bấm đúng thứ tự lên vỏ sò sau khi xem xong là nhận được thưởng. Sau đó mình lên tàu ngầm để câu 3 loài cá độc quyền tại đây, gồm cá mắt thùng, mực nửa đêm và cá dọc nước. Trên đường về, mình tranh thủ câu thêm 20 con cá sông để hoàn thành nốt nhiệm vụ trong ngày. Ngày 100, để kết video cho thật hay, hôm nay mình quyết định chơi lớn, chuẩn bị sẵn than, kẹo đá và còn được tượng ban cho bút may mắn để đi mỏ. Chăm thú xong là mình bay thẳng sang sa mạc, không vòng vo, xuống tầng 12 mở rương nhận ngay 5 bom bé bự, tầng 50 thêm 5 hốc tinh toàn năng, rương tầng 61 lại tiếp tục là bom bé bự, đến tầng 63, mảnh tán sắt đầu tiên xuất hiện, tầng 98 rơi mảnh thứ hai, hòm tầng 100 cho hẳn 5 rương cổ vật. Lúc này mình mới chính thức cắn kẹo đá, và cũng từ đó bắt đầu một cơn mưa tán sắt. Tầng 114 mảnh thứ tư, tầng 116 rơi liền 2 mảnh, tầng 124 rơi mảnh thứ 7, rồi thứ 8, thứ 9, 10, 11, 12 đúng nghĩa bùng nổ với liên tiếp các mảnh tán sắt. Tổng kết ngày 100, mình tìm được 14 mảnh tán sắt và hơn 400 quặng iridium, kẹo đá đúng như danh tiếng của nó, tôi cắn chưa bao giờ lỗ. Vậy là 100 ngày đầu tiên trong Stardew Valley của mình đã chính thức khép lại. Mình xin kết thúc video tại đây, cũng vừa kịp hoàn thành nhà văn hóa, một cột mốc rất quan trọng trong hành trình này. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi và đồng hành cùng mình suốt video. Sang tập tiếp theo, mình sẽ bắt đầu khám phá đảo gừng và tiếp tục theo đuổi mục tiêu hoàn thành 100% hoàn hảo. Nếu các bạn thấy video thú vị và muốn mình làm tập 2, đừng quên bấm like và đăng ký kênh để ủng hộ, đó sẽ là động lực để mình ra video nhanh hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở tập sau.